đánh bại hắn dễ như trở bàn tay. Quân kiêu ngạo thất bại. Kiểu này đợi ta thắng trận trở về. Nuốt thiên hạ châu. Xích chạm ngân thương, sở hướng phi mỹ. Nuốt cửu châu. Nhớ năm đó ta cũng. Ta bỏ xa thúc phụ của mình. Nuốt cửu châu. Kiến thức uyên bác. Nuốt cửu châu. Ta có ngựa xích thố. Phụng chiếu thảo tặc. Nuốt cửu châu. Tứ thế tam công. Nuốt cửu châu. Tứ thế tam công. Tường đồng vách sắt. Sống và chấp nhận đại hạn. Biết đủ không tham. Nuốt cửu châu. Đạp phía trước. Tỉnh nắm quyền thiên hạ. Kiếm của ta cũng từng rút ra vì phục hưng hán thất. Thái hư loan tường. Giảm nộ. Tăng nộ. Loạn văn hòa. U minh điệp ảnh. Giảm nộ. Thượng lạc quên thục. Sấm phật chấp dân. Rung động trời đất. Phản kích. Càng phản kích. Dây thái âm diễn thi. Đất sụp núi lây. Công thành xương khô. Trận kiếm bát quái. Không như quỷ thần. Bày vôi đánh úp. Sấm và chấp nhận. Giảm nộ. Tăng nộ. Đất sụp núi lây. Thuộc thiên khu kỳ tinh. Trận kiếm bát quái. Bày vôi đánh úp. Không như quỷ thần. Trận kiếm bát quái. Nơi vàng nên dựng. Càn tướng chuẩn hậu. Xem xét thời thế mới là đạo. Gặp được tiên sinh như cá gặp nước. Tường đồng vách sắt. Nuốt cửu châu. Thiên hạ bình tinh lương đủ. Nuốt cửu châu. Đại hạn thiên hạ. Kiếm của ta cũng từng rút ra vì phục hưng. Tỉnh nắm quyền thiên hạ. Máu nhuộm chiến bào. Nuốt cửu châu. Tất cả đều nghe theo tướng phụ là được. Phụng chiếu thảo tặc. Nuốt cửu châu. Cống hiến vì thiên. Gặp được tiên sinh. Nuốt cửu châu. Xét thời thế. Xung phong mới có thể lập công đầu.
đu cửu châu. Vì thiên hạ. Chiến đấu ắt thắng. Tướng. Đu cửu châu. Ta rất rõ mình đang làm cái gì. Thủy quân giao cho ta, không thành vấn đề. Đu cửu châu. Một vị quân vương. Chẳng sợ gió táp, liều mình hạ địch. Đạo lý thâm thiên. Phản kích. Loạn văn hòa. Chiến địa vô thành. Hưởng lạc quên thục. Quần tinh thật trở. Phản kích. Giải trừ công ứng. Nơi vàng đến dựng. Sát cánh sớm chiều. Càng bướng dẫn hậu. Công thành tương khô. Cờ gấp thước sống. Không như quỷ thân. Dây thái âm diễn thiên. Cản qua quyết định. Phản kích. Phản kích. Phản kích. Giải trừ phong ứng. Phản kích. Thuộc thiên khu kỳ tinh. Cản qua kích định. Phản kích. Càn tướng dẫn hậu. Không như quỷ thân. Tứ thế tam công. Như đại bàng đuổi theo làn gió, ta mơ được cầm cung chiến đấu. Bật đèn trong đêm đầy sao, soi sáng vùng đất vô biên.